I'm making a video for my friends. You know? Khi mà tôi về nước của tôi thì tôi sẽ khoe với bạn bè của tôi đấy. Okay, yeah. Can I ask you a few questions? Just a few questions. Tôi A sẽ few questions. đặt cho bạn câu hỏi cho đấy. Just a few questions. Hỏi không biết tiếng Anh. You don't know English? It's okay. No, little. A little. Yes. Okay. Không sao. Không sao. Không sao. Vì tôi cũng không biết nói tiếng Việt nữa. Ôi. Yes. So, yes, from America, from California, you know. Tại sao tiếng Anh của bạn lại nhiều thế, lại giỏi thế? Có hiểu nhưng mà không biết nói, không biết trả lời. Có Tức là hiểu nhưng mà không biết nói. Hiểu nhưng mà không biết nói. Yes. Thực ra đến cái tầm tuổi như thế này thì Cái tầm tuổi là tầm 30 mấy, 40 mấy. để cho anh ấy đoán đi. Anh đoán đi. I guess maybe 25. Ui. No, not 25. 21. No. Oh, yeah. Anh nhớ đã coi à? Anh bao nhiêu tuổi? Guess. Đoán. Đoán. Mời em đoán. 29. 29. Okay. 25. No. 29. Sinh năm 8 mấy? 81. 81. Ui, 81. Ui. Ui. Ây, chà. Sao lại? Đấy nhá, tầm 90, Tầm 37, 38. Tầm 37 là 37 là 47 là trừ. Vì anh sống hồi trước anh sống ở Hồ Chí Minh 4 năm. Sau đó chuyển ra Đà Nẵng sau 1 năm. Sau đó đẹp. Nhưng mà em ơi vào đấy á. Nhưng mà ví dụ là sống ở trong thành phố Hồ Chí Minh, kiểu sống trong thành phố Hồ Chí Minh 4 năm nhưng mà sao vẫn nói giọng Hà Nội rất là chuẩn. Oh, yeah hả? Không, đang đỡ tiếng thành phố Hồ Chí Minh mà. Không, tao nghe giọng chuẩn Hà Nội đấy. Chuẩn đấy. Yeah. Thiên về kiểu có hơi. Nói chung là nếu ví dụ anh mà cố gắng nói theo dòng Bắc thì nó sẽ nghe lai nó sẽ gần dòng đây, nhưng mà không thể nào mà giống mình hết. Không thể nào mà giống mình hết vì nó đòi mình phải sao không biết phải như thế nào để nói được chuẩn dòng Bắc. Tròn vạch rõ chữ như kiểu chúng mình học tiếng nói á. Nước mắm à? Nước mắm chỉ là để chấm, nó rất là mặn. Nhưng mà em hơi thắc mắc là tại sao anh lại đến Việt Nam? Đúng. Nên thắc mắc. Tại sao anh đến Việt Nam? Vì anh muốn thôi chuyển sang giọng Nam. Anh muốn đến cái ngưỡng 30 tuổi. Anh thấy cái cuộc sống bên bển nó hơi nhàm chán. Dù giống như công việc thì tốt nè, rồi lương cũng cao nè, nói chung là mọi thứ đều ổn định nhưng mà nó vẫn thiếu cái gì đó. Cho nên nó là thôi, mình đi sang, mình bay xa rồi đi xem cuộc sống của người châu Á như thế nào. Và không thích thì về, có sao không? Nhưng mà vẫn thích cho nên vẫn ở lại. Anh thấy cái sự khác biệt của người châu Á và người bên đấy như thế nào? Nhiều mặt lắm. Em phải nói ra một cái mặt để anh nói. Về mặt tình cảm sao anh? Ôi, tình cảm. Em thích cái kiểu tình cảm của bên anh hơn. Tình cảm bên đấy em thấy cái tình cảm bên đấy đáng. Tình cảm lãng mạn hơn à? Lãng mạn hơn. Khoan, để anh biết cái nào. Tức là về sự chăm sóc con trai và con gái, tức là hai người có tình cảm với nhau á. Cái chăm sóc rồi là quan tâm, rồi nâng niu con gái như thế nào ấy. Nâng niu. Tức là anh thấy là có thể là hơi khó nhỉ. Tức là cách chăm sóc thì có kiểu
Em thấy bên đấy tức là cách chăm sóc của họ rất là lãng mạn hơn so với bên châu Á của mình. Và người ta biểu hiện hẳn ra ngoài chứ không để sâu bên trong như người bên châu Á. À đúng rồi, ở đây người ta hơi ngại thể hiện tình cảm đúng không? Em hay kiểu hơi ngại thể hiện. Hơi ngại, ngoài đường thì không có cầm tay, không có hôn má, không có ấy, còn về nhà thì cũng hơi ấy. Nói chung là người ta ngại. Không biết tại sao anh có cảm giác như người ta nghĩ mấy cái cái đồ chuyện tình cảm, tình dục đồ á, là họ thấy nó xấu xa, nó thấy nó xấu xa. Dù cho nên còn bên nước ngoài họ thấy bình thường, mà sao tự nhiên mắc cười thế. Ví dụ ở đây người ta đái đường là ok, còn hôn đường là không ok, đúng không? Đúng rồi. Nhưng mà phải nói là mới sang 6 năm là khả năng nói, tức là những cái chi tiết mà khả năng nói rất là tốt. Bởi vì người châu Á người ta rất là thiên về máy ghét người nói. Không thể nào mà, tức là nếu mà cứ ở nhà thì theo suy nghĩ của Việt Nam thì người con trai sẽ trở nên bị yếu đuối. Đúng. Thế nên là làm ít hay làm nhiều thì cũng nên đi làm và để giúp nhưng mà không phải chăng cái đó cũng là ép buộc y như con trai ép buộc con gái đấy ở nhà, đúng không? Em cứ ép một người làm một vai trò gì đấy, đúng không? Em nói là mày là đàn ông, mày phải đi làm, không đi làm mày không phải là đàn ông. Còn thì cái đó cũng không khác gì con trai nói là em là con gái, em phải ở nhà. Đúng rồi, chính xác. Đấy. Đấy gọi là bất bình. Nặng quá. Có chỗ không? We have to move over there. Yes. Oh, so cool. Phải chỗ mày như thế đâu, mày hiểu chưa? Ôi trời ơi. Ha. Ngồi đây. Anh ngồi đây. Ok. Đi à? Anh ơi. Hay là Em kể cho Quang nghe nhá. À thôi, không kể nữa. ok. Thôi. Đâu, đi lên đây thi và đỗ vào trường. Thi. Đúng, anh là vì chào mồ hôi, biết sao không? Vì anh là người nước ngoài á. Đúng. Người nước ngoài có nhiều mồ hôi. Nhiều mồ hôi. Đúng chuẩn. Thế thôi. Cách giải thích rất là đáng yêu. Rồi kể tiếp. Tức là tụi em lên đây để làm diễn viên á. Đi học. Hiện tại chính thức là chưa phải là diễn viên nhưng mà như kiểu là đi học á. Em cầm đi. Học năm 2. Hold it please, thank you. Okay. Khóc đi Mai ơi, khóc đi. Tủi thân. Good, very good. Nhưng mà nếu mà ngày xưa, tức là lúc trước ở bên kia thì công việc của anh là gì ạ? Lúc trước hả? Không. Tức là lúc ở bên Mỹ á, thời gian ở bên Mỹ thì anh làm gì? Anh làm công việc. Anh làm marketing online. Marketing online đó. Bên đấy phát triển nhưng về mà cái anh ngành đi đấy như hơn thế nhiều. thì bố mẹ có đồng ý không? Lúc mà đi mới đầu mà có quyết định để đi á. Thực ra bên nước ngoài thì nó không phải kiểu như thế. Tức là mình muốn đi thì mình đi thôi. Thoải mái mà nó thoải mái. Không nặng nề về vấn đề gia đình như ở Việt Nam. Đúng, chính xác. Trắng quá. Trắng. Em cũng đang đo trắng. Anh thôi làm sao mà so được với anh. Trắng thì phải. Không, anh trắng. Không, tức là rồi. Như thế Trắng cái này trắng rồi, cái này trắng. Không, anh này rất là trắng bởi vì là anh kiểu hay mặc quần áo ngắn nên là da bị cháy nắng ấy. Đúng. Không, nhưng mà chính ra là anh là người da trắng. Anh là người da trắng. Lộ gió còn gì nữa hả Mai? Có không? Có. Đây đằng kia có nhiều người trắng hơn. Trắng như Omo.
Giận á. Cắn nhau mau thật đó. Anh không hiểu tại sao người Việt Nam cứ Không thích để lâm tay. không phải lông, đúng rồi, cũng không thích lông tay. Và Không. thích và không thích da đen đúng không? Hay là thích da trắng? Đúng rồi, không thích da đen. Anh thấy xu hướng bây giờ là con gái họ đi wax. Đi quá, nhưng mà em vẫn còn. Em vẫn còn nhưng mà em ít mà. Nhiều. Em Tại kia không có luôn. em không có luôn. Chứ không phải là em wax mà là em Có, em có. có Yes. thế em wax. Người ta Hơi không buồn. thể. Tại sao vậy? Anh thích co lông. Không thích con lông. Thực ra ấy, em cũng thủng ra là Yêu. em cũng không, tức là em cũng không thích như thế, nhưng mà vì cái công việc của em khi mà em đi chụp ảnh ấy, mà để cho mình sáng hơn trên cái máy ảnh ấy thì mình phải làm như thế này. Bởi vì công việc của bọn em rất là chú trọng đến vấn đề hình ảnh bên ngoài. Đúng, nhưng mà Chứ còn anh thấy cái hình ảnh bên ngoài mà anh thấy co lông thì nó đẹp hơn. Đúng là người nước ngoài không ha? Em Không, nhưng mà cũng cũng tùy mà cái đó là Anh ơi, ở bên nhưng mà đây là có những cái nốt đồi mồi này à? Đây là nốt gì ạ? nốt hand. Đây Đây là nốt hand mà. nốt đồi Nốt hand. nốt Hand là may mắn. Nốt hand. Đây à? Đó, hand. Đây à? Đó, đấy. Đúng. thấm dầu. Thấm dầu. Cái này là thấm dầu. Cái này thì Đấy là mồ hôi, còn cái này là cái này là dầu. mồ hôi. À, là dầu. Người ta Đúng. có dầu đâu. Người ta Có mà. mụn gì à? Như dầu mà. Nhưng mà cái này thì là Chuyên về dầu. Hút dầu. hút dầu. Hút dầu. Hút dầu. Dầu. Hút dầu là tốt. Ôi, em thấy Sau đó đem về nhà nấu đúng không? Vắt, phải vắt. Ghê Sau đó hình như ông ấy cái đó là gọi là tiết kiệm đang mà. trêu mà. Tiết kiệm mà. Ghê quá trời. mỡ rán ăn là người rồi. Lại thêm một cái mỡ dầu nữa về lại có thể rán. Đúng. Gọi là tái sử dụng. Dạ. Recycling. It's good. Anh thấy hơi buồn ở cái là anh để ý ví dụ con gái nhất là ở Hà Nội nha, Dạ. là vì ở đây á con gái chỉ suy nghĩ về việc cưới, nghĩa là có khả năng cưới hay không, không thì thôi thì anh cưới đi không quan tâm. Còn ví dụ nếu mà đã yêu sau đó không thành thì có rất là nhiều đứa ở đây mà họ sẽ xem như là họ muốn quên đi, họ xem như là cái đó là phí thời gian vì không đến với nhau thì là phí thời gian. Nhưng mà anh thấy như vậy thì không hay cho lắm, kiểu như là nên tận hưởng hoặc là nên tận hưởng cái thời khắc hôm nay, và nếu mà hôm nay vui thì không thể nào mà nói ngày mai mà là rồi nhìn lại quá khứ và nói quá khứ đó không vui là không đáng. Khi mà đã yêu người đó, chẳng qua là vì cái duyên hoặc là một số thứ mà kiểu không đến được với nhau, chứ còn sâu thẳm tức là giận, nhưng mà nói chung con gái chỉ giận trước mặt thôi, mềm lòng mà, con gái rất là mềm lòng, rất là dễ quay lại. Tức là nếu mà người yêu mà như kiểu là chỉ cần nịnh á, biết nịnh không? Nịnh. Nịnh Đâu nó nào em đừng như thế nữa, chỉ cần anh ôm mày hoặc gì đó là một sẽ cái là không còn hết sẽ giận, như không kiểu giận không nữa. còn hết giận. Rất là dễ nguôi giận như vậy. Hoặc là tặng cho một món quà gì đó, ui dồi ôi, kể cả nhỏ thôi, đáng yêu rồi, thích lắm. Thế là mai hết giận luôn. Hết giờ luôn. Dạ. Chỉ cần nhìn theo kiểu như là hôm nay em nhìn em xinh quá, nhìn em như Đây là tâm sự thật. sự thật, nhìn em như cái gì, như hoa nở mới nở cái gì, nhìn em như hoa cúc. Không cần Nhìn phải Cái thế. đấy cái đấy thì nó hơi bị ngôn tình một chút thôi mà hơi bị mình ngôn bảo là tình một chút. thì nhưng mà bọn em nói chung là rất khó. đang muốn học theo cái cách của người nước ngoài, tức là bình đẳng ấy, nhưng mà để nói bình đẳng, tức là mình học theo cách của họ nhưng mà môi trường của mình sống thì nó vẫn mất bình đẳng, thì khó có thể mà học được theo cách của họ lắm, rất là khó. Nhưng mà anh nghĩ chủ yếu là nó sẽ xuất phát từ cái ý thức của mỗi người. Ví dụ nếu mà từ mình nhận mình là bình đẳng với con trai thì mình sẽ đòi hỏi khác so
suy nghĩ khác. Ví dụ là nếu mà ý thức là con gái thì thấp hơn nè, con gái thì yếu đuối hơn nè, thì từ đó ngay trong cái đầu của cô bé đó là đã bất bình đẳng rồi. Cho nên lấy đâu ra cái tự nhiên mà con trai đi cư xử bình đẳng là mới có. Nó luôn luôn bắt đầu từ Chuẩn chưa? Phải thế chứ, đúng rồi, chính xác. cho nên cái đó là mình phải tự đòi hỏi nhiều hơn. Sau đó là cái người kia sẽ trời, người này thì thực sự là khác ha, người này khác. Nếu mà muốn yêu người như thế này thì mình cũng phải khác đi. Đúng rồi. Cho nên Nó con nít thôi mà. Chỉ có tính nhưng mà đáng yêu được là chỉ con nít thôi, nhưng mà tức là muốn được chiều chuộng theo cách trẻ con ấy, tính còn trẻ con đáng yêu lắm. đúng rồi, mà cũng không hẳn là ví dụ không nên áp lực, không nên bắt mình phải luôn luôn như người lớn nè, rồi không thể nào mình trẻ con. Ví dụ là lúc này thì trẻ con một chút, rồi lúc khác thì mình Nhưng mà nhiều người khi lớn. Em nói gì Tức là- tình tức sức là- nhiều hơn Tức nhiều. là cái độ mà kiểu nhắn tin ấy, Anh nhắn tin. chị nhắn tin nhá, gọi điện mỗi ngày, mà kể cả chả- người ta bận, Quá trời. người ta nhắn tin, tức dù là người ta khoảng- bận nhưng mà người ta vẫn người ta nhắn vẫn tin. cố kiểu là dành một chút thời gian đó là Cái đó là ăn đúng rồi, cơm cái trưa. văn hóa ở đây là nếu mà nhắn tin thì cái đó thì sẽ nó chứng tỏ là mình quan tâm, chứng tỏ Đúng, mình đúng, quan tâm, cho nên phải nhắn tin bán cái đầu nhảm thôi. Còn người với trong con mắt của người nước ngoài là nhảm, là nhảm. Nhưng mà Thế nên là với- con gái rất chính vì thế nên là con gái rất là thích kiểu người theo xu hướng con trai nước ngoài, tức là thích kiểu được hành động, Bằng hành động chứ không bằng phải hành là động. Bây giờ đang muốn lời theo xu hướng nói, là nhắn bằng tin. hành động chứ không phải bằng lời nói. Đúng. Cái hành động, bởi vì nói thì ai cũng thể nói được nhưng mà làm thì không phải Tiếng tất cả. Anh là người ta nói là actions speak louder than words. Đúng Hành rồi. động thể hiện nhiều hơn lời nói. Chính xác. Thích là hành động thể hiện nhiều hơn là lời nói. Đúng rồi, chính xác. Tức là hành động nha, hành động hàng ngày này. Hành động có giá trị cao hơn là- lời nói. Chuẩn luôn, chính Con xác. gái thích thế. Đúng Con rồi. gái muốn hành động hơn. Muốn là hành động lời hơn. nói Chứ thì ai không cũng thích, thể nói được. đúng không? Em nói là ngày mai trời mưa hoặc là ngày mai em có một chiếc xe, nhưng trên thực tế em không có cái chiếc xe nào hết. Hiểu không? Em chỉ được cái mồm thôi. Chính xác. Đó. Chuẩn luôn. Người ta thích hành động hơn là hành động. Thế Đấy, là đấy. theo xu hướng là con gái thích kiểu con trai lạnh lùng nhưng mà quan tâm là như thế, không cần nói nhiều, bởi vì lạnh lùng thì họ sẽ không nói nhiều nhưng mà bên trong họ rất là ấm, họ rất là quan tâm bởi vì họ hành động. Đó là theo xu hướng phong cách con gái thích kiểu trai lạnh lùng nhưng mà ấm áp bên trong, kiểu như vậy. Tên Ở Việt Nam thì kiểu như là phải rất là Trung thủy sâu sắc, chứ là sâu đậm, và một cái mối quan hệ sâu đậm thì Đúng rồi. mới có thể lên giường. Anh nghĩ là Ừ, có đúng rất rồi, là đúng nhiều rồi. Chính xác. rất là nhiều hiểu lầm giữa người nước ngoài và con gái Việt Nam, vì con gái ở đây thì đúng rồi đó. họ sẽ nghĩ là Đúng rồi. đã lên giường rồi, ủa tại sao anh ấy là không này nọ với em. Đúng rồi, chính xác. Mà trong đầu của ảnh thì chỉ là hối mình thích nhau thì tất nhiên mình lên giường, nhưng mà cái đó chỉ là một cái khâu thôi, một cái giai đoạn thôi, mà giai đoạn đó chứ là người nước ngoài khi mà tìm hiểu về con gái hoặc là về đối phương á, là họ ngủ với nhau là cái đó là một phần trong đó thôi, chứ là xem là hai người có hợp với nhau hoặc là, nhưng mà cái đó không phải là cái phần quan trọng nhất. Quan trọng nhất là họ muốn biết là mình có thể tin tưởng vào người này hay không, là cái mối quan hệ nó có chân thật hay không. Còn Mai David là một cái chị diễn viên xinh đẹp ở Thái Lan. Có đóng MV với lại ca sĩ Sơn Tùng MTV, anh biết không? Bồ thích. Sơn Tùng là quê em, Thái Bình nhá. Thái Bình là Sơn Tùng. Thái Bình. Có mỗi cái Sơn Tùng là anh mê lắm. Sơn Tùng hay mà, trời hay. Không, mỗi lần mình mở nhạc ở đây nó nhảy. Muốn nhảy, thích nhảy quá. Người nước ngoài người ta rất là kiểu thích Bùng bar. nổ. Anh thích Năng bar động đúng không? và Thế thì ba không hẳn là, ví dụ là
nếu mà có nhạc mà Ừ. anh thấy người xung quanh nhảy thì anh Anh thấy cũng vui. nhảy. Tức là Thì kiểu anh thấy vui. hành động theo cảm xúc rất là nhiều. Ừ. Anh đi thích Ừ. hút thuốc lá không? Thuốc lá không? Ôi, Yes. no Anh no độc no. hại nhá, xong còn làm hôi miệng nữa. Đúng rồi, hôi miệng Xong rồi làm cho đối rồi phương bên cạnh xấu nhá. Khi mà mình xấu răng. mình ấy ra ngoài thì cái khói độc đấy bao trùm cả người xung quanh, Ừ. lẫn cả mình nữa. Đấy, làm hại đến cả người xung quanh nữa, mình thì tội gì mình phải hút làm gì để cho Đúng, tội gì hại mà sức phải khỏe không, đúng hại không? sức khỏe thôi. Thế thôi. Đúng, với lại Em không thích hút thuốc. nhưng mà hút thuốc là không, với lại nó hoàn Nhưng mà toàn em là thấy- do bị nghiện thôi. Ừ. Nó hoàn toàn 100%, không có 1% nào á là do cái khác. Trong khi vì anh từng hút thuốc mà, anh từng hút thuốc, Anh bỏ lâu chưa? anh bảo chắc là Sao đây là bỏ? 4 năm rồi, 4 5 năm rồi á. Ừ. Mà mà anh Nhưng mà bây bỏ giờ mà người ta mà cầm hút ngồi bên cạnh em có cảm giác thèm không? không thèm vì Nhưng mà vì nhiều người bỏ rồi mà hút vẫn để thèm á. vẫn thèm vì sao? Vì họ vẫn nghĩ là nó mang lợi ích gì đó cho họ, cho nên họ cái cảm giác là khi mà ở gần một người mà hút, hoặc là nói chung là họ thèm vì họ nghĩ là ôi trời, cái này ngon lắm á, còn cái này mà ôi trời. Nhưng mà một khi mình hiểu là nó chả khác gì, nó chỉ là nghiện thôi, Đúng rồi. mình nghiện cái thuốc trong đó thôi, Ừ. chứ nó không có gì vì tự nhiên. Ví dụ là kêu mình lấy một cái lá, lấy đại một cái lá khô nào đó cuốn lên hút, ai mà thèm, đúng không? Vì sao? Vì nó không chứa một giọt nicotine nào hết, Ừ. và nó chỉ là mỗi cái nicotine mà làm mình thèm thôi. Nhưng mà người ta nghĩ là người ta không thừa nhận điều đó. Mà một khi hiểu rõ ràng nó là 100% vì chất nicotine thôi, mà vì cái cơ thể mình nó thèm nó, mà cái sự thèm khát nó rất là nhẹ, nó rất là nhẹ đến mức giống như là không phải là heroin. Nhưng mà heroin mà người ta Đúng rồi. sau khi Nó đó, nhẹ. trời ơi, Cảm giác là vì cái sự thèm khát đó nó rất là nhẹ, cho nên họ không có nhận đúng ra. rồi, Họ cũng như là trời, không phủ phải định. phủ định họ, nó Đúng. không, vì nó cho vui thôi, vui hay thôi, là đúng. mình chán thôi, hay là hoặc là mình cảm thấy mệt mỏi, mình thấy Mệt để nó mỏi thư giãn nữa. nhờ. mình Đa thấy phần thư giãn. đúng rồi, chính xác. Họ sẽ lý giải là vì cái này là giúp mình xả stress, đúng không? Nó xả stress vì sao? Vì nó xả cái stress mà chính nó đã gây ra. Kiểu như là anh đọc trong một cái cuốn sách, Hiểu. nó làm một cái ví dụ rất là hay. Nó kiểu như là nó y như con gái mà đi mà mang cao gót đúng không? Cao gót cao gót cao gót đúng không? Cao ót sắc gót mang cao gót. Nhưng mà cứ mà sau khi về nhà là cứ thả ra và cảm thấy Đau trời, chân, không phải đau chân mà là Đau khi mà chân. mang thì là đau, đúng không? Còn khi mà thoải được mái. thì Bỏ ra thoải mái. tháo ra thì thoải mái. Hút thuốc là kiểu như thế, kiểu như là khi mình hút nó mình cảm thấy trời, nó đã lắm. Nhưng mà giống như là cái con cái đó mà tháo cao gót ra. Nhưng mà tác hại thì là chính nó tạo ra. Nhưng mà tác hại là vì chính nó Tạo gây ra. Em hiểu, tạo em ra. hiểu. Ừ. Tức là Anh khi giải mà- thích dài dòng rồi. nhưng mà Anh ơi, hiện tại bây giờ là tụi em gần 6 giờ. đúng. Ôi trời, Và bọn em chuẩn bị mai để phải đi. Mai để đi đâu ạ? Không, ý là em tên Mai. Dạ vâng, Ừ, kia là Hoài. Còn Em em Hoài. Hoài. Anh biết tại sao em tên là Hoài không? Hoài vì em Hoài Dương, Hoài Hoài. Phí á. Hoài niệm. Phí. Hoài Ký. Hoài Bởi Phí. vì là trước em Hoài Hoài Phí là không vứt đi, nó phí ấy, kiểu phí. gọi là Hoài Phí. là Đấy. Hoài Thì Phí. trước kia là em có một anh trai. Ừ. Nhưng mà anh trai em bị mất. Anh trai em bị mất, thế là bố em tức là không có ý định là đẻ nữa. Nhưng mà Tức là về sau sau chị- thì vẫn quyết định đẻ. Sau chị ấy ạ? Sau đến chị gái mà. Xong là vẫn quyết định đẻ thêm một người nữa, là thành gia đình có 2 đứa con gái. Thì đẻ ra em thì bố em bảo là lúc mà đẻ ra thì thấy cũng đáng yêu, bố em bảo là không đẻ thì cũng kiểu phí, Hoài Phí, thì đặt luôn tên là Hoài. Không đẻ Thì không, nó không kiểu đẻ bị tên phí liên quan ấy. đến. Không có không đẻ thì cũng bị tiếc, kiểu lãng phí, Hoài Phí, thế đặt Trời luôn tên là ơi. Hoài. Wow. Hay á, một cái Hoài và Mai.
Hy vọng là anh đừng quên.